abandon a teammate in need. Không bao giờ bỏ rơi đồng đội khi họ cần. They said, if you quit, we're all in need right now. Our families are in need. Sếp không thể bỏ khi em cần sếp, gia đình của chúng em cần sếp. They said rule number 2 in our code. Họ nói trong cái bộ luật chúng mình thống nhất với nhau, luật số 2. Everybody on the team must sell. Tất cả mọi người trong đội đều phải bán hàng. I told you that the first thing you got to learn how to do is to make a lot of money in a short period of time. Cái điều đầu tiên tôi nói với các bạn đó là các bạn phải học kỹ năng bán hàng trong thời gian ngắn nhất. But if you want to make passive and massive income, nhưng nếu các bạn muốn có thu nhập thụ động, có thu nhập khủng, you must learn how to be able to recruit and lead a great team that can make money for you even while you sleep. Vâng, bạn phải học kỹ năng làm sao để xây dựng một đội nhóm để khi mà bạn ngủ, bạn xây dựng họ, bạn dẫn dắt họ, họ bán hàng cho bạn. How many would like to know how to do that? Bao nhiêu người muốn biết làm thế nào để làm điều đấy ạ? Okay. Now, a couple secrets to that. Vâng, một vài bí mật để làm điều đấy. You may be thinking, well, I don't have any money for a team. Vâng, và mình có thể nói là tôi không có tiền để mà có thể chiêu mộ những người như vậy. You don't need money for a team. Không cần tiền đâu ạ. Because remember I said recruiting is the same as selling. Là bởi vì các bạn nhớ tôi nói không ạ? Tuyển người cũng là một nghệ thuật bán hàng. What's your mission? Sứ mệnh của bạn là gì? What are you trying to accomplish with your business? Mình cố gắng để mình đạt được cái điều gì trong kinh doanh? Why would I want to come work for you? Tại sao tôi phải đến và làm việc cho bạn? And if you're a good leader, nếu bạn là một nhà lãnh đạo tốt, and you can sell me on it, thì bạn có thể bán cho tôi cái lý do để về đội của bạn. I'll be on your team. Để tôi vào đội nhóm của Now, bạn. some of you guys that have businesses might be thinking this. Một số những anh chị mà đang sở hữu doanh nghiệp thì có thể nghĩ rằng I hate working with teams. tôi ghét làm việc với đội nhóm lắm. Teams suck. Đội nhóm mệt mỏi lắm. I can't find good people. Chẳng thể nào tìm được đúng người and they giỏi. don't work hard enough. Và lại phải làm việc cần mẫn hơn cả họ nữa. Now that's true if you don't know how to lead a team. Nếu như bạn không biết cách dẫn dắt những cái con người tài và lại mời vào. The secret is how to be able to take ordinary people and turn them into a championship team. Vâng, cái bí mật nó nằm ở chỗ làm thế nào để chuyển một con người bình thường trở thành những nhà vô địch trong tổ chức. How do you do that? Làm điều đó bằng cách nào? You do it with rules. Mình làm bằng luật. We call it a code of honor. Mà chúng tôi gọi là luật danh dự. What's it called? Gọi là gì ạ? Yếu thế gọi là gì ạ? Which one is it? This one? No, sales dog, sales. You have it? No. We don't have it? No. Only sales dogs. We don't have it. I have one. Yeah, thầy có một cuốn đây. Here we go. Code of honor. Luật danh dự. It's a set of rules. Đó là một bộ những cái luật. So you can take ordinary people để mình có thể giúp một cái con người bình thường and teach them to be responsible. Dạy họ về trách nhiệm. To be accountable. Để có trách nhiệm giải trình. And your team will become a champion team. Everybody understand? Và đội nhóm mình sẽ trở thành một đội nhóm vô địch. Bao nhiêu người trong số các bạn muốn biết điều đấy ạ? Okay. Tốt. I'll give you a little story. Tôi sẽ cho bạn tôi sẽ kể cho bạn một cái câu chuyện Many nhỏ. years ago, I was in the air freight trucking business. Rất nhiều năm rồi tôi bắt đầu với một cái doanh nghiệp vận tải hàng không. I had 30 people on my 40 people actually on my team. Tôi có khoảng 35 đến 40 nhân viên trong công ty của mình. They were mostly Samoan. Hầu hết họ là người Samoan. Tongan. Họ là người Tongan. Mexican. Họ là người Mexico. African American. Họ là những người châu Mỹ, châu Phi. And very big people. Cao to vạm vỡ như thế này. And in the first 9 months, we lost $750,000 US dollars. Vâng, và trong 9 tháng đầu tiên chúng tôi lỗ 750.000 đô. Now, how many of you would not like to lose $750,000 US dollars? Bao nhiêu người trong số các bạn không thích mất 750.000 đô, khoảng 16-17 tỷ gì đó. How many of you don't have $750,000 to lose? Bao nhiêu người trong số các bạn cũng chẳng có 750.000 đô để mà mất. Yeah, me either. Tôi cũng vậy. We basically gave our accounts receivable or billing to another company to collect the money for us. Chúng tôi thực sự làm việc với một công ty thứ ba để họ được ủy thác thu nợ khách hàng dùm cho chúng tôi. And they collected the money for us. Và rõ ràng là họ có thu tiền dùm cho chúng tôi. But then they left the country with all of our money. Nhưng rồi biến luôn cùng với là tiền của tôi. That was a problem. Đó là vấn đề. And there was too much debt. Và 2 tháng ngập trong nợ nần. So I called the team together and I said we're going to close the company. Tôi gọi đội nhóm của tôi lại và tôi nói công ty mình chắc phải đóng cửa. We have to quit. Mình phải bỏ cuộc thôi. And my team said to me, và team của tôi nói với tôi rằng no. Không. I said, what do you mean no? We're broke.
Không nghĩa là sao? Các cậu có biết không, mình cháy túi ở đây. They said, no, you can't quit. Không, mình không thể nào bỏ cuộc I được. go, no, you don't understand. We're broke. Và tôi nói các bạn không hiểu à, chúng mình phá sản rồi. And they looked at me and said, no, you don't understand. Và nói cậu mới là người không hiểu chuyện ạ. We created a code of honor, Chúng mình tạo ra những cái luật này. is what they told me. Đó là cái mà họ nói tôi đó nha. Which we did. When we started the business, we created our own rules. Đúng, khi chúng tôi bắt tay làm cùng nhau, chúng tôi cùng nhau ngồi xuống thiết lập luật. And they said to me, you can't quit. Và nói sếp, anh không bỏ cuộc được. They said, rule number 1 in the code Họ nói nè, luật số 1 ở trong đây này, says never abandon a teammate in need. không bao giờ bỏ rơi đồng đội khi họ cần. They said, if you quit, we're all in need right now. Our families are in need. Sếp không thể bỏ khi em cần sếp, gia đình của chúng em cần sếp. They said, rule number 2 in our code. Họ nói trong cái bộ luật chúng mình thống nhất với nhau, luật số 2, Everybody on the team must sell. tất cả mọi người trong đội đều phải bán hàng. He said, you know how to sell, boss? Sếp, anh biết bán hàng, You teach us how to sell? rồi anh dạy cho tụi em bán hàng. And we decided that we'll work 2 weeks for free to Cho try to turn nên the company around. chúng em quyết định 2 tuần nữa tiếp tục chơi đi sếp, không nhận lương. Now, that was not my idea. Đó không phải là ý tưởng của tôi, My idea was to quit. nhưng ý tưởng của tôi là bỏ cuộc. But they felt so strongly about the code of honor Nhưng họ cảm thấy cái luật mà chúng tôi thiết lập nó mãnh liệt như thế nào trong khoảnh khắc đó. is they held me accountable to it. Cho nên là phải giúp cho tất cả các thành viên phải chịu trách nhiệm về những điều mà chúng tôi đã thống nhất cùng nhau ban đầu. And they refused to quit. Và họ không đồng ý cho tôi bỏ cuộc. And plus they said, besides, if you quit, we will come find you. Anh mà bỏ cuộc hả? Kiện anh ấy. Họ đe tôi vậy đó. And all I can tell you is, it was a miracle. Và tôi có thể nói cho bạn nghe, phép màu. They never had to go without pay. Họ chưa yêu cầu tôi phải trả lương cho họ. Within about another 6 to 9 months, we paid all the money back. Và khoảng 9 tháng sau đó chúng tôi thu hết lại được tiền của mình. We became one of the fastest growing air freight trucking operations of its kind in North America at that time. Vâng, và tại khoảnh khắc đấy công ty của chúng tôi sau 9 tháng lội ngược dòng trở thành công ty vận tải hàng không có tốc độ tăng trưởng cao nhất Bắc Mỹ thời điểm đó. Now, every single one of the people that work for me, none of them had gone past 5th or 6th grade in school. Vâng, và những cái người mà làm việc cho tôi á, những người đó chưa từng học qua lớp 5, lớp 6 ở trường. These were not intellectual geniuses, these Họ people. không phải là những thiên tài, But they had the heart and the spirit of a nhưng great họ có team. trái tim, có một cái tinh thần của một đồng đội. Because we created a code of honor, a sense of accountability. Là bởi vì chúng tôi cùng nhau thiết lập luật và họ cảm nhận được họ phải có trách nhiệm giải trình để thực thi những điều đã cam kết. We now have an organization called the Blair Singer Training Academy, Và bây giờ chúng tôi có một tổ chức lớn hơn gọi là tổ chức Học viện Blair Singer toàn cầu. of which Teresa and Jack and David are part of that. Vâng, và Teresa, Jack và David đều là những thành viên trong tổ chức toàn cầu Over của tôi. 500 people around the world, an amazing team, Vâng, và chúng tôi có hơn 500 người trong tổ chức của chúng tôi, một đội nhóm rất tuyệt vời. compelled to drive on a single mission. Vâng, và cùng nhau chúng tôi truyền cảm hứng để thực thi một sứ mệnh của tổ chức. Most amazing team I've ever been on. Đó là một cái đội nhóm tuyệt vời nhất từ trước đến giờ mà tôi vinh hạnh sở hữu And it's được. not because of me. Không phải vì tôi đâu ạ. It's because of something that you can do too in your teams is to create a code of honor. Là bởi vì một cái điều mà các bạn cũng có thể làm được với đội nhóm của mình đó, đó là cùng nhau thiết lập luật. Understand? Các bạn hiểu không ạ? Understand? Hiểu không ạ? Yeah, not only a code for your business, but a code for yourself and your family as well. Vâng, không chỉ là luật danh dự cho công ty của mình mà còn luật danh dự cho cá nhân của mình và cho gia đình của mình nữa. And finally, when it comes to teams, you might be thinking right now something like this. Và khi mà nói về team thì có thể các bạn đang có một số những cái điều đại loại như là Well, that's great for you, Blair, ok, Blair, đối với thầy như thế là tuyệt. because you're a leader. Là bởi vì thầy là lãnh đạo mà. But maybe you're thinking, I'm not a leader. Và có thể các bạn nghĩ rằng các bạn không phải là nhà lãnh đạo. So let me just say this. Hãy để tôi nói. I said it in the very beginning. Tôi nói vào lúc đầu á, Most people in Ho Chi Minh City are not here today. hầu hết người dân thành phố Hồ Chí Minh không có mặt ở đây. There is something about you that got you here. Có một cái điều gì đấy ở bên trong bạn thôi thúc bạn đến đây. There is something
you that has a bigger picture, a bigger idea of what you're able to accomplish. Có một điều gì đấy mà các bạn đang nghĩ về một cái viễn cảnh, về một cái sứ mệnh gì đấy mà bạn muốn đạt được trong đời nên bạn And đến đây. I have learned in over 30 years of doing this Vâng, và tôi đã học trên hơn 30 năm làm điều này. that only a certain type of person shows up to the programs that I teach. Vâng, chỉ có một số người rất ít ỏi xuất hiện trong những chương trình chuyên sâu của tôi. And those people are leaders. Và những người đó là những nhà lãnh You đạo. are a leader. Các bạn là những nhà lãnh đạo khi xuất hiện trong chương trình này của tôi. Say it. I'm a leader. Nói đi ạ, tôi là nhà lãnh đạo. Twice as loud. Nói gấp đôi lần to lên, tôi là nhà lãnh đạo. Point to the person next and say, you're a leader. Quay sang bên cạnh và nói bạn là nhà lãnh đạo. That's right. That's right. And I will bet Và tôi cá với bạn. that there's a part of you that's always known that you are a leader. Và tất cả những gì các bạn xuất hiện ngày hôm nay, các bạn là những nhà lãnh đạo. That even when you were younger, you saw things differently than other people saw them. Vâng, và chắc chắn thời niên thiếu của các bạn đó, những cái điều mà các bạn nhìn thấy khác biệt người khác, người ta không You nhìn had thấy. a sensitivity that other people did not have. Vâng, các bạn có cái hiểu, cái khái niệm của những cái hoạt động, cái tính khẩn cấp, những hoạt động mà các bạn có và những người khác không có. I'll bet you that there are some people that even made fun of you when you were younger. Vâng, tôi cá với các bạn đó là ngay khi các bạn còn trẻ, các bạn đã khác biệt so với rất nhiều người rồi ạ. Maybe teachers that told you to shut up and not talk so much. Vâng, và có thể thầy cô bạn đã từng cản lối và nói câm miệng đi, đừng có mà lên tiếng. Am I right? Đúng chưa ạ? Đã có nhiều người cản mình đúng không ạ? Yes or no? Yes or no? So the leadership I'm talking about is not leadership in the government. Cho nên tôi nói về leadership là lãnh đạo, không phải là lãnh đạo của chính phủ. The leadership for Ho Chi Minh City and for Vietnam is sitting in this room right now. Vâng, sự lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh, của Việt Nam đang ở trong khán phòng này là chính từ các bạn đấy ạ. It is. It is. Đúng thế. And I would say that the greatest export, I said at the very beginning that the greatest export Và tôi nói rằng cái giá trị xuất khẩu tuyệt vời nhất that Vietnam has mà Việt Nam có được is you. đó là bạn. The way you do business, the way you do everything. Cái cách mà chúng mình thực hành kinh doanh, cái cách mà chúng mình đối xử với nhau. Understand? Các bạn hiểu không ạ? Turn to somebody, give them a high five, say, we are leaders. Vâng, quay sang người bên cạnh high five với họ và nói chúng mình là nhà lãnh đạo. Okay. Are you learning? Các bạn học được nhiều điều chứ? Are you learning? All right. Would you like some more help with this? Các bạn có muốn là no? thầy giúp các bạn thêm nữa không ạ? All right. So, if I'm able to help you, I Nếu will. như tôi có thể giúp được. But the first thing Nhưng mà điều đầu tiên is to be able to assess là bạn cần phải có khả năng để đánh giá. to assess where you are. Đánh giá xem mình đang ở đâu. Okay? That's important. So we'll see Đây where là you're cái điều at. rất là quan trọng. Sớm hay muộn thì cũng phải đánh giá xem mình đang đứng ở đâu. So some of you are in business for yourself. Yes? Một số người thì đang có doanh nghiệp riêng chứ đúng không ạ? Yes or no? All right. Now, why would you even go into business? It's Tại got sao mà mình cần phải kinh doanh? because there's plenty of risks. Yes? Có lý do gì đó không ạ? Yes or no? Oh, yeesh. Get rid of this one too. That's nasty. Bút các bạn bơm nhiều mực lắm. Đổi It's bộ okay. khác. We got another one. We're good. We're good. So why do you go into business? Obviously, to make more money. Vâng, có phải mình kinh doanh là bởi vì mình muốn kiếm tiền không ạ? How many want to make more money? Bao nhiêu người muốn kiếm nhiều tiền ạ? How many of you realize that in business for yourself, there's no ceiling on your income? Và bao nhiêu người đồng ý rằng tôi khởi nghiệp là không hề có cái cận trên cho cái thu nhập của mình ạ? Yes or no? Đúng không ạ? All right. The other reason we do it is for the lifestyle, Lý do thứ hai đó là phong cách sống của mình thích mình làm doanh nhân. right? Đúng chưa ạ? How many would like to work when you want to on your own terms without being told what to do? Bao nhiêu người trong số các bạn muốn làm việc dựa trên những cái khái niệm của mình, chính mình mong muốn làm những điều đấy ạ? All right, good. The other reason we do it Có thể lý do khác mà mình muốn làm điều này is for market share đó là or what I call reach. thị phần, hay nói khác hơn là cái độ nổi tiếng, cái độ mà mình được người khác biết đến ấy ạ. For example, how many of you would like to help a lot of people? Bao nhiêu người trong số các bạn muốn giúp thật nhiều người, How many would like to make a lot of money helping a lot of people? muốn kiếm được thật nhiều tiền và giúp được thật nhiều người ạ? Really, that's all sales is just helping people. Vâng, và đó là bán hàng đó, hãy giúp người khác đi ạ. So let's take a look at this. Cho nên So here at the bottom ở chỗ này, are what we call the dreamers. những người này tôi tạm gọi là những người mộng mơ.
What are they called? Gọi là gì hả? Yeah, these are people that are not in business for themselves, Những người này chưa có doanh nghiệp, but they dream about being in business for nhưng họ themselves. mơ về một ngày họ sẽ khởi nghiệp. They hope someday they can do it. Họ hy vọng một ngày nào đấy họ sẽ có doanh nghiệp riêng. So let's take a look at their income. Cho nên hãy nhìn về thu nhập của họ nhé. It's fixed. Thu nhập của họ cố định. It's fixed. It's a ceiling to their income. Có nghĩa là nó có cái cận trên á, thu nhập chỉ tới đó thôi, cái ngưỡng tới đó thôi. Right? Hiểu không ạ? Yes or no? All right. What's their lifestyle? Phong cách sống của họ thì sao ạ? Basically, they work 8 to 5. Let's say they put in 40 Họ sẽ làm việc từ 8 giờ sáng đến 5 giờ chiều. 40 to 60 hours a week. 40 cho đến 60 giờ một tuần. And in terms of reach, Và về độ phủ sóng của họ, độ nổi tiếng của họ ấy, they don't reach anybody. They just work Không ai biết họ on hết they work in a job. Everybody understand? mọi người hiểu không ạ? Không ai biết hết, có công việc biết họ thôi ạ. Yes? All right, good. Now, what keeps people here, Và giữ những I người ở mentioned đây, earlier, is fear. cái điều mà khiến họ cứ mãi mộng mơ đó là bởi vì họ sợ. Because they know that if they cross that line and go into business for themselves, Họ biết được rằng nếu như mà vượt qua khỏi cái ranh giới này là họ sẽ trở thành chủ doanh nghiệp. they're going to be just like that baby on the bicycle. Nhưng mà họ cũng hiểu được rằng nó cũng đơn giản như là cái cách mà tập đạp xe đạp thôi. They're going to make mistakes. Họ sẽ phạm lỗi. They're going to get beat up and bruised a little bit. Vâng, họ sẽ phải có rất là những rối ren ở chỗ này. So they stay here. Cho nên họ nói thôi, ngồi đó nhà mơ thôi. Until Cho đến khi they get sick and tired of their boss and being bored in their job. Vâng, cho đến khi họ cảm thấy mệt mỏi quá rồi, phát bận lên được với lại cái ông sếp đó và cảm thấy chán với cái công việc hiện tại của họ rồi. They've had enough. Là lúc đó họ mới quyết định là họ thay đổi. They're thinking my boss is an idiot. Vâng, họ nói là sếp tôi ngu ngốc lắm. I can do this better than the Tôi company. có thể làm giỏi hơn cả ông nữa. Nobody listens to me. Vâng, không thể nào mà có thể là trả cho tôi như thế được. They make the jump Và họ bắt đầu nhảy. and they jump into this area Họ nhảy đến cấp độ 2. and they are now what I call a solopreneur. Và bây giờ tôi gọi họ là ông chủ đơn độc đi. Solopreneur. Solo. In business for themselves. Tự làm vận hành kinh doanh một mình. All right. Now, life changes pretty dramatically right here. Vâng, sự thay đổi cuộc đời sẽ rất là mầu nhiệm ở đây. What's their income look Thu like? nhập của họ sẽ trông như thế nào? Well, the income kind of looks like this. Thu nhập của họ sẽ lên xuống thất thường. One day it's great, then it's terrible. Ngày thì tốt, ngày thì khiếp. Feast and famine. Nhưng họ cứ tăng lên xong rồi Up and tụt down. lên rồi xuống. What's their lifestyle? Phong cách sống của họ thì như thế nào? 24/7. Làm 24/7. They're working 24 hours a day, 7 days a week, not getting any sleep. Vâng, một ngày làm 24 tiếng, một tuần làm 7 ngày, thậm chí không đủ thời gian để ngủ luôn. They got the spouse yelling in their ear. Là bắt đầu là có được một cái gọi là sao nhỉ mọi người? They're pulling out their hair. Vâng, là bắt đầu là tóc họ bạc lên, dựng đứng lên, mặt mày là trông bệt cả ra. Their market reach Và cái is độ nổi tiếng của họ, độ được biết đến á, what I call occasional. tôi gọi là theo cơ hội thôi. In other words, sometimes they're doing well, sometimes they're not. Tùy dịp, có nghĩa là có dịp người ta biết đến mình, còn có dịp người ta cũng không biết đến But ai. Nhưng they're in business for themselves. ít nhất cũng khởi nghiệp có một cái gì đó riêng cho mình. How many can relate to this? Yes? Bao nhiêu người thấy là tốt ạ? All right. Dạ, ít nhất cũng làm việc gì They're đó cho mình doing đúng it không ạ? on their own. Một mình làm hết. They believe that they've got to be the smartest person. Và họ nghĩ rằng là càng làm thì họ càng trở nên thông minh hơn. They do all the selling. Họ làm tất cả các công việc bán hàng. They do all the major decisions. Vâng, họ tự phải ra tất cả các quyết định. And their life and their Và- emotions and their relationships look like this. Và cái về mặt cảm xúc, những cái mối quan hệ của họ nó cũng tăng sụt như vậy đó. How many can relate? Bao nhiêu người thấy nó quen quen ạ? Now, if they continue to understand Là nếu như that họ tiếp tục the với cái sự secret hiểu to biết this này is developing teams và họ nhận ra được cái bí mật để thoát khỏi cái điều đấy, and systems, đó là họ xây dựng đội nhóm và có một cái hệ thống, they become a true thì business họ sẽ trở owner. thành một chủ doanh nghiệp thực sự. They become a real business owner. Họ trở thành một chủ doanh nghiệp thực sự. Now, what does that look like? Và Well, trông nó sẽ như thế nào đây? now their income Thu nhập của họ has a steady growth to it. tăng dần. Typically, most places, this would be like a 6 Và nó digit cỡ khoảng là USD income, 6 con số thu nhập healthy 6-digit income bằng triệu đô nhá, in US dollars. bằng triệu đô nhá.
What's their lifestyle look Phong like? cách sống của họ thì sao? Well, their lifestyle is now they have teams Họ có đội này, and systems họ có hệ thống này, working for them. làm việc cho họ. Their reach Và độ biết đến của họ is regional and global, là họ được biết ở tầm khu vực hoặc là toàn cầu. and it's consistent. Và nó rất là ổn định. And you know what? For a lot of people, that's good enough. Và bạn biết không ạ, hầu hết những ai mà đạt đến cái độ này thì họ nói thế là đủ rồi. How many of you would like to operate here? Bao nhiêu người đang ở giai đoạn 3 này ạ? Okay, now that's good. Some people Good. say that's good Và một enough. số người nói đủ rồi, giỏi như thế đủ rồi. But Nhưng there are few people, chỉ có một ít người maybe you're one of them, nha, có thể bạn là một trong số những người that đấy, feels inside that they have more to give, more to offer. là họ vẫn còn cảm thấy từ bên sâu thẳm trong con người họ vẫn còn một cái điều gì đó để trao tặng, để đưa tặng, They trao cho người khác. want to make a bigger impact. Và họ muốn là họ sẽ phải tạo ra một cái sức ảnh hưởng lớn lao hơn. They want to be able to leave something for their families. Vâng, họ có phải họ tin tưởng, họ khát khao, họ có thể dẫn dắt được gia đình And của the họ. people that understand that Và move đối to với những người hiểu điều đấy this next level thì họ sẽ of being a nhảy lên một cái cấp độ leader. là trở thành những nhà lãnh đạo và những người thầy thực thụ. What's that income look like? Thu nhập của họ trông sẽ như thế nào? This is what I call a healthy 7-digit. Vâng ạ, tăng trưởng ở cấp độ 7 USD. con số. Lots of Bằng đô la passive Mỹ. income, Có rất là nhiều thu nhập thụ động multiple businesses, và họ có đa công ty. and for a lifestyle Với phong cách sống của họ is what I call legacy. thì tôi gọi là họ để lại một cái huyền thoại. Meaning that the business runs itself Có nghĩa rằng là doanh nghiệp của họ tự vận hành without you. mà không cần họ. How many would like a business that runs without Bao nhiêu you? người muốn điều đó xảy ra với mình ạ? And a business not only that runs without you, but you could pass on to your children if you wanted to, or sell it if you want to, or merge it with somebody else's if you Vâng, want và to. khi mà công ty của bạn đạt đến cái trình độ đấy thì một là bạn có thể để nó tự vận hành, hai là bạn có thể chuyển giao lại cho thế hệ sau của mình, hoặc là bạn có thể bán công ty cho người khác, hoặc là bạn có thể sát nhập thêm với những tổ chức khác. And these days, because of the internet and social media, you're global. Là ngày nay nhờ công nghệ của internet bạn có thể vươn ra cái doanh nghiệp của mình, bạn có thể vươn ra toàn cầu. How many of you would like to be here? Bao nhiêu người muốn ở cấp độ trên đỉnh đó hả? All right, so let's do a little analysis here. Vâng, chúng mình hãy cùng nhau làm một chút And cái phân tích ở đây. so I'm gonna ask you to tell the truth. Tôi muốn bạn hãy nói cho tôi biết sự thật nha. Are you willing to tell the truth? Các bạn sẵn sàng nói cho tôi biết sự thật không ạ? Yes or no? All right. So, how many of you Bao nhiêu người trong số các bạn are here? đang ở giai đoạn mộng mơ thần thật? Raise giơ your tay. hand if you're here. All right, good. Mơ về một ngày mình Good. có doanh nghiệp riêng. Everybody starts here. Tất cả mọi người đều phải khởi đầu từ đây nhá. And what I'm really proud of you is that you raised your Và hand. tôi rất tự hào là bởi vì các bạn can đảm giơ tay lên để thừa nhận mình đang ở You đó. will never improve your quality of your life until you accurately assess where you are right now. Còn mình sẽ không thể nào nâng cao được chất lượng cuộc sống của mình nếu mình không dám đánh giá thực lực mình đang ở chỗ nào. For example, Ví dụ, if you want to lose weight, các bạn có muốn giảm cân chẳng hạn, what's the first step? điều đầu tiên phải làm là gì? Đó là gì? Do exercise. No, not exercise. Không phải tập thể dục đâu ạ. The first step, Cái bước đầu tiên, watch. nhìn nè, The first step is you step on the scale. bước đầu tiên muốn giảm cân đó là đứng lên cái cân đi. You step on the scale. Đứng lên cái cân. Yeah. You step on the scale, you have to know where you begin. Mình phải biết những cái con số đó để biết mình bắt đầu từ đâu. If you want to improve your financial well-being, Nếu các bạn muốn cải thiện được tình hình tài chính của mình, the first thing you must do điều đầu tiên mình cần phải làm is generate a financial statement so you can see where you're at. đó là làm cái báo cáo tài chính đi để xem coi mình đang ở đâu, tình hình tài chính của mình thế nào. When I was down $750,000, my financial statement was awful to look at. Vâng, và khi tôi nghi ngờ tôi nhìn con số của tôi âm 150.000 đô, con số đấy. If this is zero, I was down here. Tức là nếu như âm có nghĩa là gì? Nếu như mà cái bảng báo cáo tài chính là mình không có tiền mà không á, thì âm có nghĩa là mình còn ở dưới cái mức mà không có tiền nữa đó. But at least it was my starting point. Và đó chính là cái điểm mà tôi phải bắt đầu. Make sense? Hiểu không ạ? So, I'm very proud of those of you that raised your hand because a lot of people are ashamed to raise their hand. Vâng, và tôi rất tự hào về các bạn thành thật dám giơ tay lên, bởi vì đa phần những người tôi gặp họ không dám thừa Give nhận điều yourselves đấy. a round of Hãy làm cho applause. sự chân thật của các bạn một tràng pháo tay thật lớn đi ạ. How many of you are here? Bao nhiêu người ở cấp độ 2? All right, very good, very good. Give yourselves a round of Cho applause. mình một tràng pháo tay thật lớn đi ạ. Mình tiến lên được một nấc rồi đó.
How many of you are here? Bao nhiêu người trong số các bạn ở cấp độ 3? Okay, a few of you. Very good. Give them a round of Làm applause. cho họ một tràng pháo tay thật lớn hả? How many of you are here? Bao nhiêu người ở trên đỉnh? Okay, okay, very good. Give her a round of applause. Good Chàng job. pháo tay đi hả? Okay. Now, how many of you, if you're here, would like to get to here or to here? Bao nhiêu người trong số các bạn đang ở cấp độ 1 và muốn lên cấp độ 2 và cấp độ 3 hả? All right, good. Yeah. How many would just like to be able to move up this pyramid quickly? Và bao nhiêu người trong số các bạn muốn di chuyển lên cái tháp này càng nhanh càng tốt hả? All right, good. So that's how I can help you. Đó là cái mà tôi sẽ giúp bạn. But you know what? It's not really about all that. Nhưng mà bạn biết For không me. ạ, bạn không cần phải lo lắng về điều đấy. There's something more. Còn nhiều hơn thế nữa. That as you move up this, as you make this your goal, Và khi các bạn thực hiện điều này là mục tiêu, what gets revealed is your gift. và các bạn sẽ phải nhìn ra được cái món quà của mình. Every single one of you have a gift. Mỗi người trong các bạn đều có một món quà. You were born with it. Các bạn sinh ra và Thượng Đế đã tặng Something cho bạn about cái món quà đó. something about your skills. Đó là một cái điều gì đấy liên quan đến kỹ năng của các bạn, Something about your talent. về tài năng của bạn, Could be something about your personality. có thể là về tính cách của bạn. I don't know what it is. Tôi không biết cụ thể chính xác But- từng người nói là gì. But by becoming an entrepreneur Nhưng bằng cách trở thành một doanh nhân and about building a business like this, và bắt đầu xây dựng doanh nghiệp theo cách này, what gets revealed is your gift. vâng, là bạn đã có khả năng nhìn ra được cái món quà của mình là gì. It could be your business. Nó có thể chính doanh nghiệp của bạn, It could be the way you do your business. mà có thể đó là cái cách mà bạn kinh doanh, It could be the way you lead people and teach them to grow may be your gift. và có thể món quà của bạn là cái cách bạn dẫn Everybody- dắt đội nhóm và giúp họ phát triển. Everybody understand, Mọi yes? người hiểu không ạ? Say, I have a gift. Nói đi ạ, tôi có món quà. Say it again. Nói lại đi ạ, You do have a gift. mình có món quà đấy ạ. And that's why you keep going to these programs. Và đó là lý do tại sao mà tôi liên tục tiếp tục dạy cái chương trình này. Because there's a part of you that is still searching for how to get better and how to get to that better part of Là bởi yourself. vì ở bên trong bạn các bạn vẫn đang đi tìm kiếm làm thế nào để trở thành người tốt hơn, giỏi giang hơn. So no. Đúng không ạ? And I can say that. I've been in this business for over 30 years. Tôi có thể nói điều đấy bởi vì tôi đã điều hành, tôi đã làm cái công việc này trong hơn 30 năm qua. And so for me, it's great. I want you to make the money. Cho nên đối với tôi rất tuyệt nếu tôi có thể dạy cho học trò của mình kiếm tiền. I want you to have the lifestyle. Tôi muốn bạn có một phong cách sống. I want you to be able to go and do whatever it is you want to do in your life. Tôi muốn bạn có cái khả năng để bạn có thể làm bất cứ cái điều gì bạn But muốn the trong cuộc đời. only reason I'm here is Nhưng- because I want you to be able to develop whatever that gift is inside of you. Nhưng mà chỉ có một cái lý do duy nhất tại sao tôi có mặt ở đây là bởi vì tôi muốn các bạn phải thăng hoa cái món quà đang ẩn chứa bên trong mỗi người. You know why? Các bạn biết tại sao không ạ? Because with this level, Là bởi vì ở cái cấp độ này you will have tremendous bạn power. sẽ có một cái sức mạnh rất là khủng. The power to change people's lives. Sức mạnh để thay đổi cuộc đời của Your mọi người. customers' lives. Thay đổi cuộc đời của khách hàng. Your children's lives. Thay đổi cuộc đời của các con. Your family's life. Thay đổi được gia đình của mình. And I travel over 30 countries around the world every year, and I'm going to tell you that the world needs more leaders. Và tôi hàng năm đi vòng quanh hơn 30 quốc gia. Tôi nói với các bạn một điều đó là thế giới này cần lắm những nhà lãnh đạo và những người thầy. That's why I'm here. Và đó là lý do tại sao tôi lại có mặt ở Việt Nam. Vietnam has its own gift. Việt Nam có món quà riêng của dân tộc mình. Listen to me, listen to me, listen to me. Nghe kỹ tôi nói nè. There's something about why does Vietnam have such a great economic growth right now? Vâng, có một cái lý do đủ lớn tại sao Việt Nam lại có một tốc độ tăng trưởng kinh tế lớn mạnh như vậy. Well, part of it is because of the same reason Có thể cùng một cái lý do, that no major power has ever been able to take over Vietnam. đó là không có một người xâm lược nào họ có thể tiếp quản chiếm lĩnh đất nước này. The Chinese tried, Trung Quốc đúng không ạ? and you kicked them out. Đuổi chúng đi đúng không ạ? The French tried, Thực dân Pháp vào, and you kicked them out. mình đá họ đi luôn đúng không ạ? Right? The Americans tried, Đế quốc Mỹ, and you kicked them out. mình cũng đánh đuổi tụi nó đi luôn đúng không ạ? Nobody has ever been able to take this country. Không một ai có thể xâm lăng cái quốc gia Việt Nam của mình. That's your gift. Đó là món quà của dân tộc mình. Look, it's a gift of resilience. Đó là cái món quà về tinh thần bất khuất. It's a gift of leadership. Đó là món quà về tinh thần lãnh đạo.
We live in a world that needs great leaders like you. Chúng ta đang ở trong một thế giới cần những nhà lãnh đạo có tố chất như người Việt Nam mình ấy. And it turns out that if you can begin to move up this scale, the world is going to recognize your gift. Vâng, và để làm sao chúng mình hãy thực hiện cái điều này thì thế giới sẽ nhận ra được rõ ràng hơn về món quà của chúng ta. And then it's no longer work. Và sẽ không cần phải làm lâu đâu ạ. You're doing what you love. Mình sẽ không cần phải đi làm vì tiền nữa, mà mình làm vì đó là điều mình yêu thích. So, would you like to know what you need to learn? Các bạn có muốn biết học thêm nữa không ạ? All right, here it is, right here. Đây. Cảm ơn bạn đã xem video. Để nhận thêm các video tiếp theo, vui lòng nhấn subscribe và nhấn chuông